giữa vectơ A và C được một vectơ. Đấy, gióng thẳng xuống đây 80. Ai đi đây nào? Đấy, diễn ra cái điều này diễn ra ở nhịp L1T1 cho kênh giảm. Đây là L1T1 kênh giảm. Từ L1 lên T1 như này là phải ở kênh giảm không? Không, thì cái vector nối từ A lên C tạo thành vector 1, điểm thứ nhất nối điểm thứ hai của chỉ báo được vector 2. Đây lúc này cái chỉ báo nó như này. Đấy. Đấy, cả hai thằng kia nó vào đỉnh như này. Đấy, thì như này đấy là phân kỳ dạng 2, nó diễn ra ở đoạn L1T1, cụ thể là A và C nhá. Sang dạng 2 của hội tụ. Dạng 2 của hội tụ thì ngược lại, nó diễn ra ở đoạn T1L1. Đây là T1 này. A, B, C. Đây, vector nối qua A và C tạo thành vector đi xuống là vector 1. Được chưa? Đây thì gióng thẳng thằng AC gióng xuống này. Đây là 80 này. Dưới này là 20 này. Thằng này là hội tụ mà, hội tụ nó diễn ra ở vùng đáy. Thôi chốt cửa, nó không ra vào, nó đang quay máy quay tàu âm nhiều quá. Cứ ra vào mất tập trung. Chốt cửa ấy, không ra vào. Đấy, các thứ hai. Đấy. Thì hội tụ nhận dạng 2 là nó diễn ra ở đoạn T1L1. Đấy, đều gắn với một vị trí cụ thể ở trên mô hình nhé. Bạn lưu ý cho đấy. Tí nữa. Với cả lớp ra vẽ hai ảnh này, với ông bắt mình ông phục vụ mình ông xem lại hai ảnh trước. Bao giờ đến công nghệ này, bao giờ công nghệ hiện đại này, anh cầm tay này, anh ném phát nó ra nó hiển thị trên tường, xong bên này anh gác phát nó hiển thị trên tường rồi. Đấy, nhưng mà nó chưa thành bản thương mại, nó có phòng nghiên cứu mà chưa thành bản thương mại. Đấy. Cầm này gạt phát ra hiển thị kia, được chưa? Vẽ xong chưa để tôi giảng lại một lần nữa. Đấy, thì hành động của hội tụ là chúng ta mua, hành động hội tụ là chúng ta, đây là buy. Đấy, còn phân kỳ bên này thì là sell. Đấy, hai thằng này nó ngược nhau. Nghĩ xem con hình nó ngon chưa?
kiểm tra lại một tí như cái nãy nó lệch lung tung rồi. Được chưa? Tần suất để xuất hiện cái này theo quan sát của thầy thì nó bao lâu, thì mấy ngày hoặc Cái đấy không cứ nó xuất hiện ra thì là múc, không xuất hiện thì thôi. nhưng mà theo những cái quan sát của thầy từ phía trước đấy thì là bao nhiêu lâu xuất hiện một lần hoặc là Không, cái đấy tôi bảo nó không cứ, nó không thành quy luật. Cái đấy không thành quy luật. Cái này quan sát thôi, quan sát bằng mắt thôi, nó diễn ra điều này là chuẩn bị diễn ra thì nó có gọi là phân kỳ tiềm ẩn và hội tụ tiềm ẩn. Đấy. Được chưa? Không chưa? Nói lại được nhé. Đây, cái bên này nói lại cái phân kỳ trước. Đây là cái phân kỳ này. Phân kỳ, cái điều dạng phân kỳ thứ nhất là nó diễn ra ở cái đoạn mà đỉnh T2 lên T3. Đỉnh T2 lên T3 thì nối giữa hai đỉnh này có là điều kiện của điều này phải xảy ra là như này. Đỉnh sau phải cao hơn đỉnh trước. Đấy, điều kiện xảy ra trong này là gì? Thằng T3 là phải lớn hơn thằng T2. Đấy, thì nó mới thỏa mãn điều kiện. Và thứ hai là khi đỉnh sau cao hơn đỉnh trước, bắt đầu gióng thẳng cái đỉnh 1 gióng xuống nhìn chỉ báo, gióng đỉnh thứ hai gióng xuống nhìn chỉ báo. Nếu có điều này diễn ra là cái stop của thằng màu đỏ giao cắt với nhau ở trên 80, sau đó ở phía dưới 80 nó lại có một cái đường giao cắt thứ hai kéo vector từ đỉnh đi qua đáy thứ hai, đỉnh thứ hai, được vector thứ hai, vector 2, vector 1 loe ra không gian, không cắt ra không gian, thì trường hợp như thế này người ta gọi là phân kỳ. Như vậy là ở nhiều trường hợp là cái điều này chưa cần điều này diễn ra là chúng ta đã nhìn được rồi, nó gọi là phân kỳ tiềm ẩn. Phân kỳ tiềm ẩn là như này. Lúc này cả ba thằng này đều ở trên vùng trên 80, chỉ có mỗi cái thằng màu đỏ này nó giao cắt xuống dưới, giao cắt xong nó lại vòng cắt lên. Bắt đầu nó vòng cắt lên thì hai cái thằng này ở đỉnh bắt đầu cắt xuống. Lúc này giá của chúng ta đang tịnh tiến đi lên vùng hội tụ. Đi lên vùng hội tụ là vùng kháng cự như này đúng không? Thế vậy đi lên vùng hội tụ thì lên vùng hội tụ cái thì là vừa gặp kháng cự. Thì lúc này cái thằng màu đỏ này nó cũng cắt lên và nó chuyển động từ dưới lên chuyển động lên để tiệm cận với lại hai cái thằng màu xanh và thằng màu vàng. Anh em hay gọi quen nó là quay trở lại đón hai đại ca. Đấy, đi xuống dưới này nó quay trở lại đón đồng đội. Đón hai này thì lúc đấy nó bắt đầu chỉ cần nhìn lên, nó đang hướng lên thôi thì chúng ta nhìn thấy là đấy là điều kiện phân kỳ tiềm ẩn bắt đầu chuẩn bị diễn ra. Đấy, phân kỳ tiềm ẩn. Còn chưa cần, nếu đến lúc mà nó đã cắt rồi thì nó rõ 10 nữa rồi thì lúc đấy nó bị động. Như vậy chúng ta là gì? Nhìn thấy điều này trước khi nó diễn ra. Đấy còn gọi là phân kỳ tiềm ẩn. Như vậy là nhìn thấy như thế thì chỉ cần chờ giá nó tiến lại đến đoạn hội tụ, là đến đúng hội tụ là bắt đầu vào định bán. Mọi người hiểu chưa? Đấy, còn là lúc cái vùng hội tụ ra tính trước, đúng không nhỉ? Vùng hội tụ ra tính từ trước theo mô hình kênh. Dưới này đã có L1T1, L1 rồi, lên T2 đến L2 rồi thì hoàn toàn tính được vùng hội tụ ở thằng T3. Như vậy là chỉ cần giá nó chuyển động tịnh tiến đến vùng hội tụ kháng cự ở trên này thì lúc đấy là đã nhìn thấy cái điều phân kỳ tiềm ẩn ra ở đây, và chỉ cần giá chạy trên cái là lập tức là bán luôn. Một là chúng ta set up lệnh tự động trước, cứ đến đấy là tự khớp lệnh bán. Hai là đến lúc đấy chúng ta vào bán bằng tay. Đấy là trường hợp kháng cự phân kỳ. Trường hợp thứ hai là trường hợp hội tụ thì nó ngược lại với thằng phân kỳ. Thằng này thì nó diễn ra ở vùng của kênh giảm, nối giữa L2 của kênh giảm nối qua L3 của kênh giảm. Điều kiện để xảy ra hội tụ này là gì? Đáy sau thấp hơn đáy trước, còn là L3 là nhỏ hơn L2. Đấy, điều kiện là đáy sau thấp hơn đáy trước. Và lúc này chúng ta quan sát thẳng đáy trước xuống đường giá thì lúc này là ba cái đường chỉ báo bắt đầu rơi vào vùng đáy, gióng từ thằng đáy sau gióng xuống thì lúc này là gì? Nhìn thấy là có cái đường cực trị thứ hai nối qua hai đường cực trị với nhau, đường một vector thứ hai, L2 nối qua L3 là vector thứ nhất. Hai vector này thì cắt nhau trong không gian. Đấy, vậy là hai vector này cắt nhau thì như thế này được gọi là hội tụ. Và cứ cái điều này diễn ra thì là giá tăng mạnh. Và có lưu ý nữa là nếu cái góc alpha này càng lớn thì tăng càng mạnh, bật cái lực bật nó lại càng mạnh. Các bạn tưởng tượng như kiểu cái lực lò xo ấy, nếu chúng ta nén càng mạnh thì khi buông tay ra thì cái lò xo nó bật lên càng mạnh, nếu mà chúng ta nén nhẹ thì bỏ tay ra thì nó bật nhẹ. Đây thì cái này thế, cái góc này mà càng lớn có nghĩa là gì? Cái độ dốc của hai thằng này càng dốc. Này, hai thằng này càng dốc. Hai thằng này mà càng dốc thì có phải là đáy sau này càng thấp hơn nhiều so với đáy trước không? Đúng nhỉ? Đấy, và thằng này càng dốc thì có nghĩa là cái thằng này càng cao hơn nhiều so với thằng này.
Đấy thì có là càng dốc như này thì là cái lực bật ngược lại lên rất là mạnh. Còn nếu như hai thằng mà nó ngang ngang này thì khó tăng nữa, nhưng tăng rất là ít. Đấy. Là lưu ý hai thằng này là như vậy. Đấy là hai trường hợp này là một trường hợp bắt vào kết thúc của một nhịp giảm, và trường hợp này là bắt vào kết thúc của nhịp tăng. Đấy là hai thằng này là dễ phân biệt nhất. Đấy, giữa L2, L3 là bắt vào hai cái đáy kết thúc của nhịp giảm. T2 và T3 là bắt vào hai đáy của nhịp tăng. Đấy. Còn ngoài ra thì có hai cái trường hợp con nữa, đó là ở cái trường hợp ngay đầu sóng luôn. Đây đối với trường hợp kênh tăng, đây trường hợp kênh giảm. Đây là từ đây là đi lên T1, và từ T1 xuống L1, và từ L1 bắt đầu đi lên. Đây không phải lên, đây là lên T2 đúng không? Trường hợp này là kênh tăng đúng không? Kênh tăng đúng không? Đây kênh tăng. Kênh tăng này chúng ta quan sát ở ngay nhịp T1 là 1. T1 là 1 theo quy luật ta học là nó đi 3 nhịp và đi ABC đúng không nhỉ? Thế vậy từ A mà vẽ qua C mà được một vector như thế này và gióng thẳng xuống dưới, đồ thị thấy điều này diễn ra thì đây là cái chỗ lực bật mạnh, và theo cả mô hình của chúng ta ấy, là cái chỗ L1 này là cái chỗ mô lý tưởng đúng không? Cái chỗ L1 này là chỗ mô lý tưởng nhất. Nếu tại L1 mà lại có thêm điều này nữa thì cộng hưởng của lực tăng càng mạnh như này, đúng không? Còn nếu không có điều này thì nó vẫn tăng. Nhưng mà nếu mà có thêm L1 lại có thêm cộng thêm cái điều kiện này nữa thì nó tăng lên càng mạnh, được chưa? Đấy, tương tự như vậy. Tương tự như vậy ở phân kỳ, ở cho chiều giảm cũng thế. Đây là L1 này, đây dẫn từ trên này từ T0 xuống này, và giảm từ T1 xuống dưới này xuống L2 này. Đấy. Tức vậy ở cái đoạn này từ L1 lên T1 đó đi ABC. Nếu A nối qua C và được vector 1 và nối qua đỉnh của stock đỏ đi qua đỉnh 2 tốc đỏ mà tạo thành vector 2, nếu mà có tại cái đỉnh T1 này mà lại vừa là T1 mà lại vừa có điều này diễn ra thì cái lực giảm đây rất là mạnh. Đấy, lực giảm đây rất là mạnh. Thế còn bình thường nếu có điều này diễn ra hay không thì ở tại T1 này nó vẫn là có lực giảm, nhưng nếu có điều này nữa thì lực bán của chúng ta rất là mạnh mẽ. Đấy, lưu ý nhé. Đấy. Thế vậy là bây giờ chúng ta bật máy lên để chúng ta nhìn thấy là xem lại cái chỗ ngày hôm qua, nhìn ở trên H4 và H1, cái chỗ 8 mấy hôm qua, 82, 83 hôm qua tôi bảo là phân kỳ, nên mọi người xem phân kỳ như nào mà nhìn đi. Cái chỗ hôm qua, từ tối hôm qua H1, H4 tối hôm qua. Hay nhìn luôn H1 được, H1 cho dễ. H1 được, H4 được. Nhìn H1 thì nó rõ hơn. Thì hôm qua chưa có cái điều đấy, tôi đã nhìn nó thấy đã nhận diện ra phân kỳ rồi. Nếu dừng đấy, không nghe dừng hình tí nó lại coi. Nào nhìn trên H1 này, H1 cũng rõ. Phân kỳ trên H1. Nhìn giữa đường giá với lại